10 năm qua, cậu chủ Bùi ghét tôi suốt 10 năm. Vì tôi không chỉ học giỏi, mà còn rất ngoan. Tiểu Miểu, chỉ là mọt sách biết cắm đầu học thôi. Nếu không có nhà họ Bùi tài trợ, thì cậu ta chẳng là gì cả. Tiểu Miểu năm nào cũng đứng đầu lớp. Thật đáng tự hào, muốn thưởng gì cứ nói. Chú đều sẽ đáp ứng cháu. Thưa chú, cháu muốn ở cạnh cậu chủ. Được, Tiểu Dã quá bướng bỉnh. Không ai quản nổi. Sau này cứ để Tiểu Dã đi theo cháu, chắc chắn sẽ nên người. Bùi thiếu gia nói, tối nay mọi chi phí ở đây đều do cậu ấy thanh toán. Anh Bùi hào phóng quá. Bùi thiếu gia đã nói, ai muốn gặp cậu ấy thì phải uống rượu. Uống xong là được gặp. Đúng, em gái Thời Miểu, chọn một ly đi. Uống xong rồi, bảo cậu ấy tới gặp tôi. Nếu tôi qua gặp cậu ấy, thì em là cậu ấy sẽ hối hận. Rượu không ngon đúng không? Sao nào, về lại nơi cô đã đến đi. Đúng là không ngon thật. Thế rượu của cậu ngon lắm sao? Cái gì? Loại rượu tôi uống, cả đời này cô cũng không uống nổi. Chưa chắc đâu. Tiểu Miểu, cô điên rồi à? Rượu của cậu cũng chẳng ngon, nhưng môi cậu mềm đấy. Chú Bùi bảo, sau này cậu phải đi theo tôi. Bây giờ theo tôi về. Không đời nào, ông già muốn cô quản tôi à, nằm mơ đi. Cậu chủ Bùi, có giỏi thì đừng về. Nửa đêm không ngủ, ngồi đây giả ma à? Khát nước nên xuống uống. Cậu chủ, cuối cùng cậu cũng về rồi. Mấy hôm nay, tối nào cô Thời cũng đợi cậu. Tối nào cũng vậy. Ông chủ Bùi bận đi công tác, nói cô dạy dỗ cậu chủ vất vả rồi. Đây là thưởng thêm cho cô. Tiểu Miểu, cô không phải thích tôi đấy chứ? Bố tôi bảo cô quản tôi. Thế mà cô lại hôn tôi. Nhưng đừng hòng quản được tôi. Dù trên đời không còn người phụ nữ nào, tôi cũng không thể thích cô. Nên mua gì đây nhỉ? Roi da, còng tay, hay dây thừng? Đúng là đáng ghét. Thật muốn bịt cái miệng của cậu ta lại, sau khi tôi hôn cậu hôm đó. Cậu đi đâu? Đương nhiên là quẩy tiết rồi. Chưa từng quẩy sung thế nhỉ? Tôi đi nghỉ đây. Ăn mặc thế này định quyến rũ ai vậy? Bùi ca, đồ mủ dài tay dài quần, ai mà bị quyến rũ chứ? Ha ha, anh có nhầm không? Im miệng. Cậu lên đây làm gì? Buồn quá, nói nhỏ thôi, tôi muốn nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi? 2 giờ sáng mới về mà. Hóa ra sinh viên ngoan cũng thức khuya. Ôi cậu chủ Bùi, sao lại hung dữ với con gái thế? Tiểu Miểu, vào chơi cùng đi. Nụ hôn đầu còn không? Thôi đi, anh Bùi có yêu đương đâu. Chắc chắn nụ hôn đầu vẫn còn. Có người tò mò chuyện này mà. Không còn. Trời đất, chẳng lẽ là... Thôi đừng nói nữa. Ngại rồi kìa, anh Bùi ngại rồi. Mau kể lại quá trình đi. Tôi cưỡng hôn cậu ấy. Có người mặt đỏ như sắp nhỏ máu. Chân còn mềm nhũn. Mọi người uống tiếp đi, tôi buồn ngủ rồi. Đừng mà, em gái Tiểu Miểu, chai rượu đã chỉ trúng cậu rồi. Trả lời xong câu này rồi hẵng đi. 17 tuổi. Ý là sao? Tôi mất nụ hôn đầu năm 17 tuổi. Wow, học sinh ngoan mà yêu sớm luôn à? Tôi đi vệ sinh một lát. Sao cô lại có video bọn mình hôn nhau? Rõ ràng quá còn gì.
Hôm đó tôi trích xuất từ camera quán bar. Tôi đã lên đây rồi. Giờ cô có thể dừng phát nó rồi chứ? Cảm thấy hôn tôi mất mặt à? Sợ bọn họ cười nhạo cậu? Sợ bạn bè biết chuyện đến vậy sao? Hay là vì cậu ghét tôi? Đều không phải. Vậy là sợ Tống Truy Dực biết sao? Hóa ra cậu ghen à? Đúng vậy, dù chỉ là công cụ để giải tỏa Shitogeshi, tôi cũng không muốn người khác dùng. Tôi chỉ là công cụ giúp cậu giải tỏa Shitogeshi thôi sao? Buông tôi ra. Cậu định làm gì? Tôi nói cho cậu biết, không thể nào. Tiểu Miểu, đừng nhìn. Để tôi giúp cậu. Cô dám. Nếu cô dám chạm vào tôi, thì cô chết chắc. Đừng nhìn, cũng đừng chạm vào tôi. Tiểu Miểu, cô bị điên rồi. Đúng là lần đầu thật rồi. Nhạy cảm quá nhỉ. Đừng nhìn, cũng đừng chạm. Trong tâm lý học có một hiện tượng, gọi là hiệu ứng mỏ neo. Cậu chủ nhỏ, lần sau nếu muốn giải tỏa Shitogeshi, nhớ nghĩ đến tôi nhé. Tôi dạy có tốt không, cậu chủ nhỏ? Đó là sách gì vậy? Bố tôi bảo cô dạy tôi kiểu này sao? Sổ tay thực hành thuần hóa cậu chủ ngang bướng. Quên nói với cậu. Học bá không chỉ học giỏi. Đừng lại gần tôi. Anh Bùi, sao lên lâu vậy mà vẫn chưa xuống? Đó chẳng phải phòng Tiểu Miểu sao? Anh Bùi sao có thể ở đó được? Tiểu Miểu, anh Bùi có ở chỗ cậu không? Sợ bị họ bắt gặp à? Cậu dám nói. Cậu đi đâu thế? Mở cửa. Cậu điên rồi sao? Tôi thế này thì mở cửa kiểu gì? Yên tâm, tôi sẽ chặn bọn họ lại. Sao vậy? Không biết anh Bùi đi đâu rồi? Xem thử có ở chỗ cậu không? Đương nhiên là không. Mọi người cũng biết mà. Cậu chủ Bùi đâu có thích tôi. Đi thôi. Anh Bùi cũng thật lạ, biến mất không nói một tiếng. Tiểu Miểu, cô từng nghĩ đến việc sống một cuộc đời khác chưa? Ví dụ như rời xa nhà họ Bùi. Rời xa cậu chủ Bùi. Không cần phải sống nhờ người khác. Hoặc tìm một người bạn trai hợp với em. Giống như anh sao? Nếu em đồng ý. Cậu chủ Hứa đúng là kiên trì thật. 3 năm trước, anh cũng nói như vậy. Đúng là 3 năm trước tôi đã đường đột. Nhưng bây giờ, tôi vẫn rất thích em. Tiếng gì vậy? Chắc đồ chơi phát ra tiếng, để tôi tháo pin. À đúng rồi. Cậu chủ Bùi chẳng phải anh em tốt của anh sao? Cậu ấy đâu có thích em. Đường đột. 3 năm trước, cô mới 17 tuổi. Nụ hôn đầu của cô là với cậu ấy, thì liên quan gì đến anh? Đằng nào anh cũng đâu có thích tôi. Tôi sẽ không đời nào ở bên người phụ nữ từng đùa giỡn với tôi. Tốt nhất là anh nên nói thật. Anh về đi. Mang luôn bộ quần áo này đi, bẩn quá. Nếu không phải bố tôi bắt phải đón cô, thì tôi chẳng đi đường vòng đến đón cô đâu. Cảm ơn, chỉ vậy thôi à? Thôi vậy, nếu cô không muốn nhắc đến tối hôm đó, thì khỏi nhắc. Dù sao, cũng chỉ bị đụng chạm một lần thôi. Đàn ông con trai, tôi cũng chẳng thấy ngại, cũng chẳng có gì đáng để chấp nhận. Chỉ là tôi đến bỗng nhớ tới cậu. Tối nào cậu cũng nghĩ đến tôi à? Đương nhiên là không. Xem ra hiệu ứng mỏ neo rất thành công. Tôi đâu có nghĩ đến chuyện đó với cô. Thế cậu nghĩ đến tôi làm gì? Nghĩ đến cô. Tiểu Miểu, cô đúng là đồ biến thái. Biết sao được, áp lực lớn quá, thông cảm nhé. Tôi lái xe mệt rồi. Nghe nói cô mới lấy bằng lái, hay cô lái đi? Dán dao mạng sống vào tay tôi sao? Đúng. Sao không xuống xe? Tôi lái xe mệt rồi, cũng muốn giải tỏa áp lực. Đúng là học trò giỏi, biết học một hiểu 10. Tiểu Miểu, cậu cũng chỉ có vậy thôi, hồi hộp đến vậy sao? Chẳng phải, cậu nói sẽ giao mạng sống cho tôi sao? Sao căng thẳng thế? Rốt cuộc ai mới là người kém đây? Đừng quậy nữa, sang ghế phụ ngồi đi. Chờ đã, lái đi. Tiểu Miểu, có lúc tôi thật sự không hiểu cô, ở ngoài ngoan ngoãn thế, mà học đâu ra lắm lời trêu ghẹo như vậy, vì học bá thì luôn phải học hỏi từ nhiều lĩnh vực. Hôm nay, cuối cùng cũng ăn mặc ra dáng rồi. Tiểu Miểu, trong thời gian chú đi công tác, nó không bắt nạt cháu chứ? Không đâu à chú Bùi. Nói thừa. Tiểu Dã, con có ý kiến gì với bố á? Chẳng phải quá rõ rồi sao? Kiêu căng, vô lý, không ai quản nổi. Cả đời con cũng chỉ như vậy thôi. Đúng vậy, cả đời con là như thế đấy. Dù sao bố cũng đâu thích con. Bố chỉ thích Tiểu Miểu thôi. Lát nữa chúng ta đến đồn công an. Để cậu ấy nhập hộ khẩu, con dọn đi là được chứ gì.
Chú Bùi, cậu ấy không bắt nạt cháu, là cháu bắt nạt cậu ấy. Cháu còn làm chuyện không hay với cậu ấy. Cháu đánh nó à? Đánh hay lắm. Cuối cùng cũng có người trị được thằng nhóc này. Tiểu Miểu à, sau này cháu nhớ quản nó giúp chú. Cái tính này của nó, đúng là cần được uốn nắn. Tiểu Dã, con cũng vậy. Tiểu Miểu nói gì thì nghe nấy. Bảo học thì phải học cho tử tế, con gái thì sức được bao nhiêu. Bị đánh một cái thì có gì to tát. Chẳng lẽ cái tay nhỏ đó đánh con đau lắm à? Đánh hay lắm. Con sẽ không chấp nhận đâu. Xem ra, chỉ có Tiểu Miểu mới quản được Tiểu Dã, tốt quá rồi. Nhưng Tiểu Miểu đâu thể quản cháu cả đời. Rồi người ta cũng sẽ yêu đương và kết hôn. Trước đây cháu còn nói, con bé chỉ là người ngoài. Con ăn xong rồi, con về phòng nghỉ trước. Cậu đứng đây làm gì? Muộn thế này sao còn chưa ngủ? Cậu cũng có ngủ đâu. Tôi không ngủ được. Cậu định ra ngoài à? Xuống dưới đi dạo chút. Tiểu Miểu, cậu không phải người ngoài. Gì cơ? Những lời trước đây đều là lúc tôi còn trẻ người non dạ. Làm cậu tổn thương là lỗi của tôi. Không ngờ có một ngày chính miệng cậu cũng nói ra những lời như vậy. Nhưng cậu cũng không có lỗi. Dù sao, cũng là tôi xông vào cuộc sống của cậu trước. Trẻ con vốn luôn ghét người ngoài. Tôi hiểu mà. Được nhà họ Bùi tài trợ đã là may mắn. Tôi không nên đòi hỏi thêm. Vậy tôi hỏi cậu, tại sao cậu lại hôn tôi? Khó hiểu lắm sao? Vì muốn thấy cậu chật vật, muốn thấy mắt cậu đỏ lên, thấy cậu rối loạn, cảm giác rất thú vị. Nghiên cứu khoa học lâu quá thì đầu óc cũng có lúc không bình thường, giống như mấy người say rượu vậy, cứ xem như tôi phát điên đi. Đúng là cậu là đồ biến thái. Cậu nói sao thì là vậy. Thế lúc không phát điên, cậu còn muốn hôn tôi không? Nếu muốn thì cậu cho hôn sao? Chẳng phải học mà các cậu luôn nói, thực hành mới là chân lý sao? Không thử thì sao biết được? Cậu giống như một viên thuốc gây nghiện. Biết là gây nghiện nên không dám dùng, sợ mất kiểm soát sao? Không dám, vì sợ tôi quá tỉnh táo. Tiểu Miểu, tôi ghét cậu. Tôi biết. Không, cậu không biết đâu. Cậu cũng chẳng để tâm. Không biết thì là không biết. Không để tâm thì là không để tâm. Dù sao cậu ấy cũng không biết, cũng sẽ không để tâm. Việc nửa năm trước tôi đã nộp đơn du học rồi. Nhìn gì vậy? Không nhìn gì cả. Đứng còn tôi thế làm gì? Vừa rồi giảng hiểu chưa? Hiểu rồi. Hiểu rồi thì làm mấy bài này đi. Hơi nóng, tôi cởi bớt áo nhé. Nhìn gì vậy? Mặc thế này mát hơn. Tùy cậu, làm bài đi. Cậu đang nghiên cứu đề thi à? Mệt không? Hay nghỉ một lát đi. Sai hết rồi, tôi dạy cậu uổng công. Đâu có uổng đâu. Làm đúng thì được thưởng gì? Làm đúng thì không có thưởng. Làm sai thì có phạt. Chẳng phải thích bị đánh sao? Vừa hay, tôi đánh thì cậu phải chịu. Sao cậu lại đánh tôi? Đánh chính là cậu đấy. Cầm bút lên. Sai một bước thì bị đánh một cái. Sai bước rồi, lại sai, nhìn tôi đây. Tôi giảng như thế à? Còn dám sai nữa không? Cậu chủ Bùi, cậu có nghe không? Cậu dùng sữa tắm gì vậy? Thơm quá. Đúng là dạy ra một học sinh dốt. Không đi, bận rồi. Cậu đó, ngày nào cũng chỉ biết vùi đầu vào nghiên cứu. Lạnh lùng, vô dục vô cầu, chẳng có chút hơi người. Tiểu Miểu, sao của cậu lại bị muỗi đốt thế? Không phải muỗi. Con gì mà cắn ke vậy? Nếu người bị cắn không phải là cậu, thì tôi còn tưởng ai đó đang khoe dấu hôn khắp nơi. Ý cậu là tôi à? Đúng, nếu là cậu, thì tôi chắc chắn không hiểu lầm. Có khi có người chui vào chân cậu rồi, mà cậu còn chẳng có phản ứng. Thế nên đi giao lưu cùng tôi đi. Nghe nói năm nay còn có khu dành riêng cho du học sinh. Biết đâu cậu sẽ gặp được người cùng sang một nước với cậu. Để còn có người giúp đỡ lẫn nhau. Bình thường toàn mặc màu sáng, hôm nay lại mặc váy thiên nga đen. Bình thường trông như một cô gái ngoan ngoãn. Sao hôm nay trang điểm xong lại có vẻ bí ẩn thế? Rõ ràng trang điểm cũng không đậm. Cậu cười thử xem. Thôi đừng cười nữa, giống bánh trôi mè đen nhưng nguy hiểm chết người.
Tiểu Miểu, cậu cũng đến à? Đến chơi thôi. Dạo này cậu chủ quán bắt nạt cậu không? Tôi không hay gặp anh ấy lắm. Cái đó thì không có. Nếu cậu cần tôi giúp một tay, tôi có thể, không cần. Hồi cấp 3, tôi cứ nghĩ cậu có chút đáng thương. Nhỏ bé, cô độc, không nơi nương tựa, phải sống nhờ nhà người khác. Sau này, lại thấy cậu lạnh lùng, chẳng mang thế sự. Nhưng tôi vẫn muốn khuyên cậu. Bùi thiếu gia năm 17 tuổi say rượu, đã dám cưỡng hôn cậu. Sau này, chưa biết chừng, anh ta còn làm ra những chuyện quá đáng hơn với cậu. Tôi chẳng quan tâm anh ấy sẽ làm gì tôi cả. Dù sao thì cái chuyện anh ấy hôn tôi ấy mà. Là do tôi quyến rũ anh ấy trước đấy. Cái gì cơ? Quả nhiên, cậu không đơn thuần như vẻ bề ngoài. Nhưng mà, nhìn cậu đứng ở khu du học sinh kìa, là sắp ra nước ngoài rồi à? Chuyện này hình như không liên quan đến cậu nhỉ? Khéo thế, tôi cũng vừa vặn sắp ra nước ngoài đây. Lỡ đâu, chúng ta lại đi cùng một đất nước thì sao? Có thể đi cùng nhau để đỡ đần nhau chút ít. Thiếu gia họ Bùi có người anh em như cậu thật tốt. Quá khen. Nhưng mà, cậu không định nói cho anh ta biết chuyện cậu sắp ra nước ngoài sao? Không cần thiết. Không qua đây uống một ly à? Nào, cùng nâng ly tiễn thời Miểu lên đường. Cậu sắp ra nước ngoài. Với cậu ta, chỉ là ra nước ngoài, không phải với anh ta. Cậu định đi rồi mới nói cho tôi biết à? Đối với cậu, tôi rốt cuộc là cái gì hả? Tôi tưởng anh không quan tâm chứ. Tôi có quan tâm hay không là chuyện của tôi, cậu có nói hay không là vấn đề của cậu. Bùi thiếu gia, anh lúc nào cũng vậy. Tôi quan tâm chứ. Không biết từ bao giờ, tôi đã bắt đầu để ý đến em rồi. Lúc nào cũng muốn dõi theo em, nhưng em lúc nào cũng bình thản như vậy, chẳng thèm ngó ngàng đến tôi, hoàn toàn không bận tâm đến tôi. Tôi không biết phải làm sao nữa. Tôi rất biết ơn vì nhà họ Bùi đã nhận nuôi và tài trợ cho tôi. Tiền du học, tôi tự mình chuẩn bị xong rồi. Bây giờ em muốn vạch rõ ranh giới với tôi sao? Chơi đùa chán rồi, liền muốn vứt bỏ à? Em coi tôi là chó chắc. Thích thì chơi, muốn vứt là vứt. Sao em lại tuyệt tình như thế? Tôi không có ý đó. Không cần căng thẳng đâu. Hôm nay, cô muốn nói chuyện với cháu về Tiểu Dã. Chuyện hai đứa làm trên xe hôm đó, cô thấy cả rồi. Cô không dám bảo là hiểu rõ hai đứa. Nhưng Tiểu Dã sẽ không làm ra chuyện ép buộc người khác. Mà cháu cũng không phải kiểu người để mặc ai bắt nạt. Cô biết, hai đứa đều là tự nguyện. Bị cô nhìn ra rồi à? Hồi Tiểu Dã còn nhỏ, tình cảm của bố mẹ nó vẫn tốt lắm. Câu họ hay nói nhất chính là muốn sinh thêm một đứa con gái, có cả nếp lẫn tẻ mới trọn vẹn. Sau này, họ ly hôn do bất đồng quan điểm. Bố nó thì công việc bận rộn, cả ngôi nhà bỗng chốc trở nên lạnh lẽo. Cho đến năm Tiểu Dã 10 tuổi, cháu được đưa về đây. Ban đầu cô cứ ngỡ, nó có ác cảm với cháu là vì trong nhà tự dưng xuất hiện một người ngoài, nên mới tỏ thái độ thù địch với cháu. Sau này cô mới biết, anh trai cô bận việc, mọi người xung quanh hai đứa lại cứ luôn khen ngợi cháu ngoan ngoãn hơn. Bên cạnh lại có mấy đứa trẻ con hay ngồi lê đôi mách, đâm ra lại hay nghĩ ngợi lung tung. Tiểu Dã hiểu lầm, tưởng cháu là con riêng. Dù sau này, nó có biết cháu không phải đi chăng nữa thì nó cũng không hạ cái tôi súng được. Con cháu thì từ lâu cũng đã tự bao bọc mình trong một lớp vỏ rồi. Không ngờ, Bùi thiếu gia hóa ra còn có một quá trình tâm lý như vậy. Cô à, thật ra cháu và Bùi thiếu gia không có ở bên nhau đâu. Làm tốt lắm, nó cũng chẳng xứng với cháu đâu. Anh trai cô là kiểu người không đói hoài gì đến gia đình. Đứa con trai thì ngang tàng như thế, sao mà xứng với cháu được chứ? Cháu ra nước ngoài cũng tốt, cứ để nó ở trong nước mà tự chiêm nghiệm lại mình. Không trải qua nỗi đau chia ly, sao mà trưởng thành được? Cô phải mượn tay cháu, để uốn nắn cái thằng nhóc này mới được. Tiểu Miểu, cậu lừa tôi. Chuyển giúp tôi đến anh ấy nhé. Một năm không gặp, không nhận ra tôi nữa sao? Bùi thiếu gia.
Thực sự không định thèm để ý đến tôi nữa à? Nhìn xem, tôi có thay đổi gì nào? Dọa người ta rồi đấy. Lại chẳng nói được lời nào tử tế cả. Không còn gì khác muốn nói nữa sao? Hôn giỏi hơn rồi đấy. Hết rồi. Được thôi. Vậy để tôi nói. Đây chính là món quà cậu tặng tôi trước lúc chia tay sao? Đúng vậy. Cách tỏ tình của học bá đều kỳ lạ thế này sao? Tặng tôi hẳn một cuốn bài tập tự biên soạn luôn. Đáp án thì tương ứng với các chữ Hán trong từ điển. Kiến thức từ cấp 3 lên đến đại học. Toán học liên thông với vật lý. Sao lại không có luôn đề bài cấp 2 thế? Học bá thì không thèm dùng mấy thứ đơn giản như thế đâu. Thế anh giải được chưa? Đương nhiên rồi. Thế anh mất bao lâu? 1 tuần. Bảo bối, em có biết là mỗi câu hỏi em đưa ra đều theo độ khó của đề thi học sinh giỏi không hả? Tôi đã phải làm quên ăn quên ngủ suốt 1 tháng trời đấy. Tiểu Miểu ở nước ngoài thì tự khắc không cần lo lắng rồi. Nghe nói, con tìm được cả bạn trai nữa cơ đấy. Khi nào thì dắt về đây ra mắt xem sao? Tiểu Dã, con lại phát điên cái gì nữa đây? Bố ơi, bố gặp con hơn 20 năm nay rồi. Sao còn đòi gặp ai nữa làm gì? Cái gì? Bảo bối, lần đầu gặp bố vợ thì phải gọi là gì nhỉ? Chú, bảo bối à? Hình như chú không thích anh cho lắm thì phải. Sao lại trợn mắt với con rể thế? Chú không sao chưa à? Cái thằng danh con này. Sao ai mày cũng giở trò được thế hả? Tại sao Bùi thiếu gia lại ghét mình nhỉ? Là lỗi của anh. Mình cũng chẳng thích anh ta. Xin em đấy, đừng nói câu kinh khủng này nhé. Anh ta bắt mình đi tham gia cuộc thi rồi. Bảo bối thông minh quá đi mất. Đang nhìn cái gì thế? Đừng nhìn nữa, tối nay thử hết đi. Bảo bối à, năm nay tôi học được nhiều thứ lắm đấy. Có muốn thử chút không?